Nột bách cả đá. Còn Bôn thì đúng là ngầu lòi thật. Nhưng mà tính ra là ông Bôn khổ ấy. Tính ra ông Bôn cũng khổ nhất đám. Lừa thấp quá tiến sĩ không chịu ra. Ông Bôn khổ nhất đám khi mà gì còn đúng nửa người á. Còn đúng một cái tay là lành nặng, hai chữ, mất mẹ hai chân một tay. Hai chân hai tay luôn. Đâu một tay thôi. Tôi nhớ còn một tay vẫn bình thường mà. Ông định nhìn phát là biết hả? Ra đông nào ông chạy nha. Nói đùa thôi. Nói chung là sao? What the hell? IV đi ạ. Đốc tố là của ông đúng không? Không, không, không phải của ông. Đi dài, đi dài. Kiếp bên đằng kia đánh nhanh quá. Cháu nói. Ê, IP 4 nhỉ? IP 4 đấy. Làm sai đi. Như hồi của tôi. Đòn. Oh, not again. Úi là như bà Vương mới vừa hơi chứ. Có năm sao nhưng mà là năm sao ngưng bà Vương.
lại một mùa xuân con nơi xứ người, nhớ bụi cơm chiều một thôi năm xưa, gia đình hạnh phúc yêu thương. Mùa xuân con có mẹ hiền bên mái tranh nghèo, nhớ lắm mẹ ơi. Giờ nơi phương xa nhớ về quê mẹ, mẹ giờ nơi mộ biết gọi ai đây. Con đây thiếu mẹ ngày xuân, 30 ngày Tết lại về dưới khói làm chiều bên mái nhà xưa. Nhớ, nhớ buổi chiều cuối đông, tiết trời se se lạnh, mẹ đón xuân về cùng các con yêu. Mẹ mãi ước mong lời thầm nguyện cầu cho trẻ yên lành, mẹ mới an vui. Giờ ở phương xa con thương nhớ mẹ, nhớ buổi cơm chiều, nhớ tối 30. Bây giờ mẹ đã xa con, lòng con luôn thương nhớ mẹ. Tết xưa hiện về trong tâm trí con. Mẹ ơi con nhớ mâm cỗ cao đầy, dâng cúng ông bà tổ ấm cao tiên. Ước gì con có mẹ yêu, mùa xuân ấm áp trong lòng, hạnh phúc sum vầy những chiều ba. Phương xa nhớ về quê mẹ, mẹ giờ nơi mộ biết gọi ai đây. Con đây thiếu mẹ ngày xuân, 30 ngày Tết lại về dưới khói làm chiều bên mái nhà. Đón xuân về cùng các con yêu, mẹ mãi ước mong lời thầm nguyện cầu cho trẻ yên lành, mẹ mới an vui. Giờ ở phương xa con thương nhớ mẹ, nhớ buổi cơm chiều, nhớ tối 30. Bây giờ mẹ đã xa con, lòng con luôn thương nhớ mẹ. Tết xưa hiện về trong tâm trí con. Mẹ ơi con nhớ mâm cỗ cao đầy, dâng cúng ông bà tổ ấm cao tiên. Ước gì con có mẹ yêu, mùa
mùa xuân ấm áp trong lòng, hạnh phúc sum vầy những chiều ba. Còn có mẹ yêu, mùa xuân ấm áp trong lòng, hạnh phúc sum vầy những chiều ba.